Chưa chịch đã bắn, em tên là Thắng, gặp ai cũng nứng, em tên là Tân. Kính chào quý vị các bạn, em thích nhất là bú lồn, nhai quần xì, cắn lông, ăn cứt, em tên là Đức. Em thì cũng bú lồn, nhai lông nhưng mà em không có ăn cứt. À, tại vì em chịch không được, em bị thiến, em tên là Chiến. Già trẻ lớn bé, gái nào cũng lái, em tên là Thái Vui. Em thì ba má sinh ra em rất là dâm, gặp ai cũng muốn đâm, em tên là Tâm. Đâu thằng nào không phải có kinh nghiệm, miệng thì bú, tay thì xe nấm vú, em tên là Tú. Em thì không bằng mấy thằng lồn kia, còn cu em có chút xíu à, em tên là Hiếu.